Spark Ads là gì và làm thế nào để các bạn có thể chạy được một chiến dịch quảng cáo Spark Ads hiệu quả? Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về Spark Ads nhé. Đầu tiên, Spark Ads là một cái hình thức chúng ta sẽ sử dụng nội dung ở trên một cái kênh TikTok để chúng ta chạy quảng cáo. Vậy thì Spark Ads là một cái hình thức sẽ giúp cho chúng ta tạo ra được những cái chiến dịch quảng cáo rất là tự nhiên. Đấy, ví dụ như ở đây thì chúng ta sẽ có thể là sử dụng một cái bài đăng thông qua mã ủy quyền, hoặc là chúng ta có thể liên kết một cái kênh TikTok vào trong Spark Ads để chúng ta chạy quảng cáo. Và hình thức phân phối này sẽ giúp cho chúng ta có thể tạo ra được một cái luồng content rất là tự nhiên các bạn nhé. Bởi vì sao? Bởi vì nó giống như là một cái nội dung ở trên cái bảng feed của chúng ta hơn, ở trên cái bảng tin của chúng ta hơn so với một cái mẫu quảng cáo từ một cái thương hiệu, từ một cái nhãn hàng, đúng không ạ? Và cái cách chúng ta chạy quảng cáo Spark Ads thì nó sẽ giúp cho chúng ta tiếp cận khách hàng một cách tự nhiên thông qua cái bảng tin dành cho bạn, hoặc là một cái bảng tin ở trên in-feed video. Giúp cho khách hàng có thể là cảm nhận được cái sự tự nhiên, không bị gò bó về cái nội dung quảng cáo, và sẽ giúp cho chúng ta có thể là tiếp cận và tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi. Spark Ads hiện tại đã hỗ trợ rất nhiều những định dạng khác nhau. Ví dụ như là các bạn có thể chạy quảng cáo lượt xem, chạy quảng cáo cho sự kiện like, chạy quảng cáo lượt mua hàng, mua sắm sản phẩm ở trên TikTok Shop, và kể cả chạy quảng cáo các cái mục tiêu khác như là chuyển đổi, vân vân. Bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn các cái bước để chúng ta tạo được một cái chiến dịch quảng cáo Spark Ads. Vậy thì để xin cái mã ủy quyền này thì đầu tiên thì các bạn sẽ vào ở trong cái app của chúng ta, và các bạn sẽ vào trong cái video mà các bạn muốn lấy cái mã ủy quyền sau đấy các bạn sẽ tiến hành là bật cái tính năng là mã quảng cáo lên. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cái thời gian ủy quyền và chúng ta sẽ tiến hành tạo cái mã code. Vậy thì sau khi mà các bạn có mã code rồi thì các bạn sẽ tiến hành là set up một cái chiến dịch như sau nhé. Đầu tiên thì các bạn sẽ vào trong cái trình quản lý quảng cáo và các bạn sẽ tiến hành bấm vào nút tạo chiến dịch giúp mình. Và đối với Spark Ads thì các bạn có thể chạy được rất nhiều mục tiêu thông qua lượt xem, hoặc là sự kiện like, hoặc là lượt mua hàng, vân vân. Đối với cái nhóm quảng cáo thì các bạn sẽ chọn vào hình thức là video shopping ads, tức là quảng cáo mua sắm thông qua video. Đấy chính là về phần target như là bình thường, các bạn vẫn chọn vào target như là bình thường nha các bạn. Rồi chúng ta vẫn chọn vào cái ngân sách, ví dụ như mình sẽ khởi điểm với ngân sách khoảng 20 đô một ngày. Tiếp đến đó chính là về phần giá thầu thì mình sẽ bid thầu theo ROAS, target ROAS của mình là bằng 5. Ấn tiếp tục các bạn nha. Vậy thì khi mà các bạn chạy Spark Ads, đấy, phần sản phẩm thì các bạn vẫn click vào và chọn sản phẩm như là bình thường, và các bạn sẽ chọn vào trong phần TikTok Post. Thì ở trong cái phần này thì các bạn sẽ click vào cho mình ở cái phần đó chính là bài đăng ủy quyền. Đây, bài đăng ủy quyền nhé. Và chúng ta sẽ tiến hành dán mã video code của chúng ta vào đây nha các bạn. Và các bạn sẽ tiến hành là ấn vào. Và khi mà các bạn nhập cái mã code vào trong thì các bạn sẽ hiện ra cái Spark Ads như vậy, và các bạn ấn vào nút tiếp tục. Và sau khi mà các bạn đã tiến hành là lựa chọn được cái sản phẩm và lựa chọn được cái nội dung để chúng ta chạy quảng cáo Spark Ads, thì lúc này các bạn chỉ cần xuất bản cái chiến dịch quảng cáo nữa là xong. Và đối với quảng cáo Spark Ads thì sẽ giúp cho các bạn có thể tăng được cái lượt tiếp cận tự nhiên này, cũng như là tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi, và các bạn có thể chạy cho nhiều cái kênh khác nhau. Mà khi các bạn sử dụng Spark Ads để các bạn chạy một cái mã ủy quyền thông qua kênh của KOC, kênh của Affiliate thì nó sẽ giúp cho cái mẫu quảng cáo của bạn trở nên tự nhiên hơn rất là nhiều, đúng không? Đấy, ví dụ như các bạn có thể liên kết kênh của chúng ta vào đây chúng ta chạy, hoặc là chúng ta có thể liên kết cái bài đăng thông qua kênh của KOC. Và khi mà các bạn chạy như vậy thì các bạn sẽ thấy được là cái nội dung ở trên cái quảng cáo của bạn nó sẽ tự nhiên hơn, nó đến từ nhiều kênh hơn, đúng không ạ? Và từ đó nó sẽ giúp cho cái kênh của bạn nó tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi này, và sẽ giúp cho các bạn có thể tối ưu được cái lượt mua hàng. Như vậy thì mình đã giới thiệu các bạn về tính năng Spark Ads sẽ giúp cho các bạn có thể là tăng được cái tỷ lệ chuyển đổi khi mà chúng ta chạy quảng cáo ở trên TikTok. Và chúc các bạn có thể là chạy quảng cáo trên TikTok thành công với tính năng Spark Ads. Chào các bạn.